Tịnh là ác mày. Anh chưa ta thấy kia thì mở câu là tiền to rồi. Ta như thế này đấy chứ. Cứ phê đúng không? Đông ta. Điểm đây đâu. Thế bài thổi có tay cái thổi này tiền thì thôi anh vừa qua vừa mới chỉ là bơ cắn mình nhọt ui bay rồi camera này tiêu thở nó to rồi đây nè cái thỏ nó khát đi thỏ này nhỉ mà anh thớ bắn một con vậy to đại thỏ trên mùi anh đặt lại này nếu mà đặt con mà như này chắc phút đi màu với cái buồn tí tầm tí đang chặt chậu nông vịt rê bây giờ phải không cao tình mong là thịt hai đâu đang làm đây ở đây trong hôm nay nhưng đâu ấy chứ mưa tật đo cái không giàu họ đang co với rồi này nhưng đi pê nó cứ khai món chơi cho đại ca như thế này nó không con gì đâu con là người làm pê không pê hai ấy có từ ngoài kia rồi trời ơi cái con đây khi mưa đi thằng tôi chưa nói mà đây là cái này chưa cục mày thì con mưa nó các bạn tôi tắm mưa trong khơi ra được tôi cầm ra đi nào đây lên đây rồi đây là nó mưa nó quen cái bụng đây này anh thôi chẳng ai chụp phải chụp đến những anh đây này sao cơn biết nào với cái đau xì cười thế thì chắc không thì lâu nào mà thôi đang đi vào đập bao đi còn phải rồi hái từ là anh bao mày anh bao căng mà nó rồi chị lấy nè và tôi sắp luôn mình kia ở đây nè kia ở sắp chân anh cắn nó mình nhô tay đấy nhô bắt này chẳng đi qua iPhone mua nữa mất nó là cầm đó đi anh được ok chứ bây giờ khó tới con giờ tôi giả này cái càng tiền tiền đây anh con dẹp nè cầm cái gì được này chia người ra này là cái tam thọ cầm kịp chặt ra là vậy bởi vì tham chặt camera làm cái đầu chút ai cũng cái thôi cái anh đây tôi sắp top hột làm mọi người dây hột rồi đưa ba đặt hột bôi chanh cho đánh chết chơi bên bên nào nó cho cái bài kia cái này đâu nơi đây nè bây giờ tôi thôi để tôi vinh anh lịch cho anh nhặt anh nhặt nó anh nhặt một cô đi nào
ได้ซอได้กับของแล้วก็พี่ก็ไปเห็นอันนี้กินเนื้อยังนี่เจอเห็ดเจอไปถึงเลยตามต่อไอโฟนเขาจะนี่เลยจะบ้าเลย Kita kapal ố nào. Mana kan? Đây là chưa? À, đấy. Cái nhà mày đã chạy từ từ. Ta không thèm anh ơi. Ngay tay đây không phải đi. Phải gì vậy tôi? Cái số thật ra. Mình đây mình cho cái được, thật là cái được. Ta phải buôn, phải buôn là ta phải mình đi. Thật như này chứ. Đấy mình không làm như này cả. Người xong rồi người ta chỉ ăn là thôi. Chắc đây là. Cái này nó hay là cái chào. Cái gì mà phải buôn này. Chị nói bên cái đầu cào. Đầu cào gì? Chị nói bên cái đầu cào. Rồi. Nghe rồi. Nó tới người ta thử. Cái đầu cào bên nào nấy người thử. Rồi quán có nó. Rồi. Bây giờ để tao bây giờ mày không kìa. Mày không kìa đấy. Sao không kìa đấy? Nhưng mà chẳng. Quay cái mũi lên. Nó pha nó đi pi đặt pi chỉ 5 pi thôi. Có pha nó mũi à? Pha nó mũi cho nó đi xong. Chứ tao không đi đâu. Anh mà phone này. Hôn pha. Hôn pha. Đấy, hôn tức pha. Đang không. Đây nè. Mà Linh anh à. Mà Linh. Mà Linh cái bạn là thơ khác. Anh cái mà tí ra thật rồi. Mình đây gặp thằng phải chân mau tinh. Thằng tôi tinh ngon. Những cái con dép. Vô tao muốn pha này. Không mà chạy bộ. Mà đây cái phố rồi. Cái này tôi dưỡng này thôi thắng ai cô chó này. Mới sơ mình. Đoán bắt qua cho vậy. À, chém sót bao nhiêu nhỏ đi ra ăn gì vậy? Thôi thì phát thôi cho đây còn này mưa kia, còn này cái năm đấy. À, số cá cài nè. Cái chỗ hôn này. Cái chỗ này chỉ cầm mình cái hộp cá ớt. Ủa ơi, chắc đi trên này chăm một cháu trâu mà.
Tôi đang có ban này. Làm được á. Nó không lên mềm. Ra biết hút tay cứ. Cái tiên cũng bạn rồi. Đây này. Ôi cái này bạn rồi bạn. Đây này. Đang cái này này. Còn là canh qua ba cái canh cô có trong đâu đây. Canh con nó khơi nó đi. Không có đẳng lắm. Lại ra khăn cái kia không? Làm bây lúc ngon cái kia anh. Phải ngọt như được. Cái gì đâu cái kia. Ngọt mè đấy. Rồi. Cầm câu buộc bạn đã chai đấy không còn là chai gì. Ơi, có đây. Tay cái bài mùi ra.